Hay gì đấy. Cho em xem cái quạt này con nhé. Tấn chuẩn còn tốt rồi, nhưng bắt đầu là anh cho một gói lấy thuốc lấy vào cá. Cho nó ăn phải tẩy luôn cái đàn đấy đi. Nước cá một buổi tối một gói khác, một gói đủ liều. Mưa. Đấy, rõ túi đi. Chưa biết nào được. Đấy thì nhìn thấy cao lắm. Đây mà đây. Nhưng mà ngày mai chị mới có. Thì lúc nào ăn sau. Chị ơi, ra đây em bảo. Mà em quay nó không đưa ra quay mà dày quá thì nước không tới. Em không cần gì đâu. Bao nhiêu? Bây giờ á, bây giờ cũng trồng được. À, đỗ leo. Có cái nhân gì? Nhiều tôi chỉ tính được. Có thật tủ đã. Phải gì đấy? Phải con đất phải này. Giả đâu mà lo. Cô ra mẹ có cái anh sao lắm. Cảm ơn nhá. Là lên ngồi cần tiếp bà ơi, cái quả đấy nó tự đan á. Cho con đem vào cái. Cái đây đan cái cổ ấy. Bắt thêm một cái nữa cả. Không biết là bà. Lúc mất điện thì hoài. Ai lên là Đi để bán bao nhiêu tiền? Mình trong nhà mình có em phải trích nhưng mà nó phải không được đâu.
Dậy ngoan không bà? Ngoan lắm. Vâng. Ở kia nó vườn bên kia nó khô quá. Chắc là chỉ trồng ngô thôi bà nhỉ? Còn ở đây trồng đây thì vườn chuối. Vâng. Trong cái vị hơn. Thấy đất cho làm cỏ thấy tốt lắm bà. Cũng mong là đây trồng được rau. Vâng. Ở kia trồng khô nó chết hết rồi. Vâng. Nhưng mà suối nước mình tiện đấy. Nhiều quá nhỉ. Trồng khá nhiều rau bà. Trồng những rau gì đấy? Cái này là đúng là rau cải ạ. Rau cải. Cái này là rau rền. Vâng. Đây là rau muống. Ở trồng có một luống đỗ thôi mà không biết nó có lên được không. Nào. Trồng đánh luống hết lên rồi. Cứ phân rau vào là tưới nước đều vào lên hết. Vâng. Nhưng được cái nặng có phân. Đây thì trồng 2 luống dưa siêu quả. Vâng, dưa thì mình trồng nó phải có ni lông để cho quả mọc á. Quả mọc. Không là cái dưa chuột này nó hợp với đất này bà. Mình trồng thấy nó cũng đất này khá là xốp. Vâng. Cái trăm đây của bà con con cho. Vâng. Cái bà trâu bé cháu nhá. Cháu còn làm hàng rào nữa mà không biết nó xịt chết tố không. Cái tố này nó không. Được cũng có xong rồi. Vâng. Cái đây gần suối cho lấy nước lên nó cũng tiện lắm. Ngoan nhỉ. Yêu chi ăn bột giỏi không bà? Ăn giỏi lắm. Nếu thì ăn bột được thì nó chắc hơn. Ngồi sớm hơn nhỉ. Hơn. Chặt chân chặt cạnh. Cố gắng trông cháu hộ cháu, trông em bé của cháu để cháu còn làm việc nữa. Còn nhiều việc lắm nhỉ. Nhảy ra đấy. Cho mình nuôi nhiều gà. Thế bà đi về đi, để cháu làm nốt. Có trời cũng nước. Cố gắng làm cái cố gắng xong nhé. Bà làm về nhá. Ngoan nhá.
Bà nấu cơm hả bà ơi? Ồ, Nấu món gì đấy? làm tí nêm. Nè, vâng. Tôi lo ngủ à bà? Con Vâng. ngon lắm. Ăn no là ngủ ngoan nhỉ? Cháu để đôi hút bà nhé. Hôm nay là cháu cũng vào trong cái vườn rồi bà. Cái gì mà chỉ biết tí. Vâng. Giờ mới vào cho gà nó khỏi đây. Vợ muốn. Vâng. Cháu từ đây em cháu phụ bà nhé. Cháu từ tay đã. Hay đi. Lu không tin tay này. Đâu cháu hộ bà nhé. Bà đi xem một cháu nước cơm. Cháu làm. Bà lốt ở dưới vườn à bà? Vâng. Lốt này tốt đấy bà nhỉ? Để làm nem là hợp lý. Vâng. Các bao trò vào nấu. Còn cái này thì nó thơm mà nhỉ? Mà lá này ăn nó con em là đúng kiểu luôn. Được cái là em bé ngoan nhỉ bà nhỉ? Ngoan lắm. Vâng. Ngủ đến bây giờ chưa dậy nhé. Vâng. Nấu đấy bà. Tôi sẽ sao tôi không hỏi nữa bà. Trời hôm nay nóng rồi bà nhỉ? Muốn cơn mưa lắm rồi mà có.
Đang kiếm rồi bạn, nên là mình rửa mặt là được luôn. Cậu xây ra tắm xong rồi, cái cả đồ đến xong hết rồi. Thì nữa ăn cơm xong là bà cháu mình tắm nhỉ. Bà tắm trước đi nhé. Cháu xong đó là bác được xem bà tắm cho nó mát bạn. Có cửa cho cháu cũng thấy yên tâm hơn. Món này là nấu gừng là phải kiểu vào nhỉ? Cái món nấu gừng đặc sản. Cơm này mà. Đây. Ngon lắm. Ngon. Đó. Bát cân. Rồi mang mát tí bà nhỉ? Mang cái chảo cho lấy cho con lưu đã. Đúng không mấy lưu ơi? Cái cảm giác rồi. Đấy. Đi ăn cơm. Ăn. Còn cơm luôn luôn. Bàn cơm nhé bà. Đúng không lưu? Đây.
cho mình nghe mặt cơm bao nhiêu rồi nhá. Canh món này cũng ngon nhỉ bạn nhỉ. Mềm rất là bận. Mời các bạn uống nước hộ cháu là nhàn đi nhiều. đi cùng hôm nào cũng Bạn cũng giỏi nấu ăn được mấy món. Rồi. Ăn nhiều vào bạn nhé. Thường thì nó còn đầy. Đây bán chả đi bà. ăn đi. Dã lông này thôi.